Xin chào tất cả các bạn. Và hôm vừa rồi mình bị ốm nên là mình đã không thể quay cái video hướng dẫn các bạn quay màu S-Lock và chỉnh làm sao để cho nó không bị noi. Thì hôm nay thì mình đã bớt cả đau bụng lẫn ốm như mình đã nói ở trên Facebook ấy. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm sao để trước khi mà các bạn chỉnh màu ấy bằng Premiere trên. Khi mà mình hướng dẫn thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chỉnh màu bằng Premiere. Các bạn sử dụng phần mềm khác thì các bạn cũng có thể làm theo cách của mình. Nhưng mà để trước khi các bạn chỉnh hậu kỳ nó ok ấy, thì các bạn phải quay tốt đã. Đầu tiên thì mình mua cái máy A6300 về mình quay thì cũng S-Lock 2, S-Lock 3 nó rất là bị noi rất nhiều. Mình đã phải lên trên mạng và mình tìm hiểu rất là nhiều thứ và mình đã nhận ra rằng là khi các bạn quay bằng S-Lock, ví dụ như các bạn dùng A6300 hoặc là A6500 thì khi các bạn quay thì các bạn phải tăng sáng lên so với bình thường khoảng tầm 2 nấc. Ví dụ như bình thường các bạn quay màu auto là ISO là 800 thì khi các bạn quay bằng màu S-Lock 2 thì các bạn nên để lên tầm khoảng 2000, tầm đấy 1600 hoặc 2000, còn tùy. Ví dụ như buổi tối thì các bạn tăng lên 2000 hoặc là 3200 cũng được, còn ban ngày thì các bạn để tầm 1600 hoặc là 2000. Đấy là do các bạn quay. Thì sau khi các bạn quay thì các bạn đưa lên phần mềm, các bạn chỉ cần kéo tối lại thì nó sẽ hết noi. Thì bây giờ mình sẽ quay mẫu một số cái để cho các bạn hiểu nhé. Trước hết thì mình sẽ quay một cái trong điều kiện là trời khá là nhiều ánh sáng ngoài trời, và một cái là mình sẽ quay ở trong phòng điều kiện ánh sáng hơi kém. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn. Và bây giờ mình sẽ quay thử cái chỗ này nhá. Đây là ngoài trời, cái bể nhà mình đây. Rồi. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ quay thử ở trong nhà thiếu sáng một chút, nó không thể sáng vào bên ngoài thì mình sẽ quay góc độ như thế này. Các bạn có thể xem. Rồi, ok, và bây giờ chúng ta sẽ đưa lên phần mềm để chỉnh sửa xem như nào nhé. Ok, và đây là giao diện chính của phần mềm Premiere CC 2018. Từ khi mình cài bản này nó hơi giật, không hiểu sao, vì RAM máy mình là 16GB, chip là Xeon V31231, nhưng mà cũng không hiểu sao mà cũng 4 nhân đấy. Nói chung là cũng ngang ngửa dòng chip Core 5, nói chung là thế. Nhưng mà không hiểu sao nó vẫn hơi giật, chắc là do cái bản 2018 này nó thế. Bây giờ mình sẽ kéo cái video ở trong phòng vào trước nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ tắt cái âm thanh này đi, dự án và chỉ vào phần âm thanh, đi lên. Rồi, bây giờ các bạn có thể nhìn thấy rất là noi này, chúng ta xem thử này, rất là noi. Đó, mình đang để phần 1/4. Nếu mà máy bạn giật quá thì để 1/4 nhé, nếu để full thì nó giật lắm. Tí nữa làm effect và giật luôn, không nhìn gì. Và bây giờ mình sẽ cho 1/4 này để cho nó đỡ giật. Rồi, bây giờ các bạn thấy noi đúng không? Thì bây giờ các bạn chỉnh như xong, mình có thể chỉnh trực tiếp ở trên video này. Các bạn vào phần Lumetri, vào Basic Correction. Lumetri các bạn chưa có vào Windows, tìm Lumetri nó sẽ hiện ra. Ok, bây giờ các bạn tăng cái contrast ở đây. Xong. Tiếp theo các bạn giảm cái shadow đi. Rồi. Đó. Tiếp theo các bạn black bạn giảm xuống một chút, tầm 25 rồi. Rồi. Tiếp theo là saturation, các bạn tăng lên khoảng tầm 150. Nói chung là tùy các bạn, mình sẽ tăng lên cho 30 mấy thôi, vì nhìn nó hơi vàng vàng, chứ là mình không thích vàng quá, không thích nó tươi quá, mình thấy vừa vừa thôi. Ok. Rồi, bây giờ các bạn xem thử. Đấy, hết noi luôn. Nhưng đây mình đang để 1/4 nhìn nó noi, hơi noi tí đấy. Mình sẽ cho về full, nhưng mà full nó rất giật lắm đấy, cách mà nó không xem được. Thôi rồi, về 1/4 tạm thời đã, sau đó mình sẽ chỉnh tiếp. Black mình sẽ giảm thêm một chút nữa đi. Thôi được rồi, tầm này thôi, không có đèn quá. Rồi, tiếp theo mình sẽ chỉnh màu một chút để cho nó trông nó sống động một chút. Rồi mình sẽ tăng cái mid-tone này cho hơi vàng vàng một chút. Vàng quá rồi, vừa vừa thôi. Tầm này giật lắm, không hiểu sao từ khi lên bản này giật thế. Cái này sang cho xanh hơn một chút. Xanh quá rồi, một chút thôi. Rồi, ok, mình sẽ để tầm này. Rồi mình sẽ kéo này đậm xuống một chút này. Đấy, kéo phần mid-tone này xuống một chút. Hơi quá rồi. Shadow này mình sẽ tăng lên một chút nữa, vậy kéo hơi quá tay. Ok, bây giờ nếu mà giật quá không xem được thì mình sẽ enter shadow mình. Rồi, enter phát để render. Rồi xem cho mượt. Các bạn chờ một chút.
Nếu mà các bạn thấy máy của bạn yếu thì các bạn thường sẽ phải render rất nhiều để xem được những cái effect hay những cái mà mình đã chỉnh. Còn những cái máy khỏe người ta sẽ live view xem được ngay mà không vì xem ở trên bộ nhớ đệm của RAM, nhưng mà RAM mình hoặc là chip mình nó yếu quá thì xem nó sẽ rất là giật, đành chúng ta phải render. Các bạn có thể nhìn thấy này, mình sẽ cho các bạn xem khi mà render cái CPU nó chạy hẳn như này, ghi RAM nó lên hẳn một nửa này, 100% CPU luôn đấy, chứng tỏ cái phần mềm này rất là nặng. Mình nghĩ là máy ít cũng phải tầm 32GB, chip Core i7 trở lên, dòng cao cấp ấy thì nó còn đỡ. Ok, khi nó render xong nó chuyển sang màu xanh này, các bạn nhìn này. Bây giờ các bạn xem thử nhé. Mình sẽ phóng to hết cỡ ra để các bạn xem thử. Rồi, ok. Đó, các bạn có thể thấy. Bây giờ mình để lên full xem đi. Tội gì. Rồi, sau khi render xong thì các bạn có thể nhìn thấy nó hết noise đấy này. Đó, đây là thực ra nó vẫn còn hơi một chút noise. Bởi vì sao? Bởi vì mình đang quay ở trong cái điều kiện phòng thiếu sáng, phòng rất là thiếu sáng. Nhưng mà mình sau khi chỉnh màu thì các bạn có thể nhìn thấy đây trông chả giống thiếu sáng một chút nào, rất là sáng đúng không? Màu đen, màu sáng rất là đầy đủ. Nhưng mà thực ra ấy, khi mà các bạn nhìn tận mắt cái cảnh trong phòng mình lúc này ấy, thì nó không có ánh mặt trời vào đâu, bởi vì là mình để cái rèm nó che rồi. Trong video đây mình đã chỉnh là đã sáng hơn so bên ngoài, nên là thực ra cái máy Sony A6300 này nó có cái giải ISO cao nên nhìn nó sẽ đỡ hơn là khi mà mình đẩy sáng nên nó không bị noi quá. Rồi, ok, đã xong một phần nhé. Bây giờ thì đến cái phần ngoài trời thì các bạn sẽ không thể thấy noi một chút nào luôn. Và mình sẽ kéo cái video mà mình quay ngoài trời vào đây. Rồi, bây giờ mình xóa cái này đi, để về 1/4 làm nó dễ này. 1/8 đi, càng nhẹ càng tốt. Rồi, mình sẽ làm lại như cũ, nhưng mà đối với ngoài trời thì điều kiện ánh sáng đầy đủ mình sẽ chỉnh nó hơi khác một chút. Các bạn vẫn tăng contrast lên như bình thường. Rồi, sau đó là shadow mình giảm xuống một chút. Shadow này. Rồi. Ok. Đó. Sau đó các bạn thấy trông rất là nhợt nhạt đúng không? Màu đen thì mình giảm lên một chút thôi. Ở đây mình giảm một chút. Các bạn tăng cái saturation này lên. Đấy, nhìn màu tươi ngay. Tăng lên chút nữa. Ok. Sau đó mình sẽ thấy cái video này nó cảm giác đây là màu này đã rất là đúng với so bên ngoài rồi nhá. Nhưng mà mình có thể tăng sáng lên một chút bởi vì điều kiện ngoài sáng thoải mái. Mình tăng cái khoảng 0,3 thôi. Đó, được rồi. Tiếp theo. Đấy, giật lắm, không nhìn gì luôn. Bây giờ mình sẽ chỉnh màu một chút cho giống cái video này này. Tông màu nó sẽ giống như này. Thì mình lại kéo lên một chút vàng, nâu, một chút nâu. Đó, các bạn có thể nhìn thấy một chút thôi, hơi nhiều rồi. Rồi, ok. Tiếp theo mình hạ xuống một chút. Rồi, đến phần shadow này mình sẽ shadow quên mất. Rồi, xanh quá, giảm quá đà rồi. Đấy, tầm này thôi. Tăng lên một chút. Rồi, mình lại hạ bớt cái này xuống một chút. Đó. Ok. Sau khi chỉnh xong các bạn có thể so sánh. Mình tắt này đi. Đấy thì màu nó hơi nhợt nhạt đúng không? Mình tích vào thì các bạn nhìn có thể thấy khác. Còn tùy các bạn thích màu nó vàng hơn một chút thì các bạn tăng lên. Đó, rất là đơn giản. Bây giờ các bạn lại enter để render. Nếu các bạn thấy vẫn muốn sáng hơn một chút thì các bạn lại tăng lên thẳng 0,5 đi. Ui. Ok, bây giờ enter để render. Sau đó chúng ta cũng xem thử. Thực ra là đối với cái cách chỉnh màu ấy nó cũng đơn giản thôi. Đây là mình chỉnh cơ bản nó không bị noi. Còn khi mà các bạn dùng nút ấy thì tùy nút. Với có những nút người ta chỉnh cho màu S-Lock thì nó sẽ là chuẩn hơn. Còn nếu mà các bạn dùng những cái nút mà người ta làm cái nút đấy ra để chỉnh cho những cái dòng máy khác thì nó sẽ không ra đúng như màu ưng ý được. Nói chung là thường thì các bạn nên tự chỉnh thì nó sẽ hay hơn rất nhiều. Còn đây là mình chỉnh qua mình chưa blend màu kỹ.
khi mà các bạn blend kỹ thì các bạn vào những cái HSL này đó, các bạn chỉnh màu nó sẽ nhiều cái hay hơn. Đây là máy yếu, render khá là lâu. Nếu mà có dòng máy tốt thì vào phát xong, ví dụ 6 mấy GB chẳng hạn. Rồi, ok, để xem thử. Mình đã để 1/8 là mình sẽ tăng full lên và mình sẽ phóng to lên cho các bạn xem. Đây, các bạn có thể xem thử. Đó, không noi một chút nào. Gần như vậy. Còn đây là mình kích sáng lên rồi. Còn nếu mà để đúng cái màu gốc khi mà các bạn quay ấy, cái màu bên ngoài ấy, nó như nào ấy, thì mà bên trong video như thế thì nó sẽ không noi một chút nào. Còn đây là mình kích sáng lên, các bạn hiểu ấy. Tức là các bạn kích sáng lên so với độ sáng bình thường ấy thì nó sẽ lại liên quan đến máy. Nhưng có những máy mà giải ISO nó kém thì các bạn tăng lên thì nó sẽ không thể không noi được. Còn đối với A6300 thì các bạn có thể tăng lên một chút thoải mái. Còn đối với những cái dòng như A7S hay A7S2 ấy, các bạn có rất là thoải mái trong việc quay tối luôn. Quay tối các bạn quay những cái chỗ thực tế mắt bạn nhìn khá là tối, nhưng khi các bạn dùng máy A7S2 chẳng hạn, các bạn quay, các bạn tăng ISO lên, khi các bạn xem lại nó không noi một chút nào. Những cái dòng máy đấy là rất là tốt, bởi vì nó lên đến gần 100 triệu một máy thì nó sẽ là một chuyện khác rồi. Rồi, ok, đây là video này mình đã hướng dẫn các bạn cách chỉnh màu rất là đơn giản đối với những bạn quay bằng màu S-Lock. Còn những bạn mà dùng D-Lock hay là C-Lock thì nó cũng gần giống như thế thôi, thì các bạn cũng chỉnh như vậy. Đơn giản, về kể cả các bạn không dùng Premiere, các bạn dùng phần mềm khác thế, đơn giản là các bạn tăng cái contrast lên, các bạn giảm cái shadow đi, rồi các bạn giảm cái black đi một chút, đại loại như thế, rồi tăng cái saturation lên một chút thì nó sẽ tươi hơn. Đấy, những cái cơ bản và tất cả các phần mềm đều có phần chỉnh như thế. Ok, xin chào, hẹn gặp lại.